Xin chào quý anh chị. Có rất là nhiều quý anh chị hỏi Khanh là Volvo XC60 và Volvo XC40 dùng chung động cơ B6 Hybrid thì khác nhau điểm gì? Thì hôm nay Khanh đang ngồi trên chiếc xe Volvo XC60, nhưng mà hiện tại cái phiên bản Khanh đang ngồi là nó là phiên bản Recharge. Thật ra phiên bản Recharge và phiên bản B6 của XC60, tức là Hybrid của XC60, giống nhau hoàn toàn về ngoại hình, tính năng vận hành và các tính năng an toàn. Nó chỉ khác nhau về công suất của xe và cách nạp điện, không khác nhau gì hết. Rồi, hôm nay Khanh sẽ làm một cái bài so sánh chi tiết giữa hai xe này, XC60 động cơ Hybrid B6 và XC40 động cơ Hybrid B6 khác nhau điểm gì mà lệch nhau 500 triệu, đúng không ạ? Con số tương đối thôi, không phải chính xác. Còn quý anh chị chi phí ra hết biển số thì nó sẽ tùy theo khu vực. Quý anh chị có thể coi trên màn hình giúp dùm Khanh giá xe của XC40 cũng giống như giá xe XC60. Chi phí ra hết biển số thì nó sẽ tùy thuộc cho khu vực. Giống như Hồ Chí Minh thì có phí biển số 20 triệu, còn biển tỉnh thì 1 triệu. Thành ra là phí hai nơi này sẽ lệch nhau là 19 triệu đồng. Khi mà chọn một chiếc xe châu Âu, quý anh chị lưu ý giúp dùm Khanh, tất cả các xe Volvo bán tại thị trường Việt Nam được miễn phí bảo dưỡng cả tiền công và cả tiền vật tư trong 3 năm. Có nghĩa là quý anh chị chạy thì sẽ không phải lo lắng suy nghĩ là chi phí của xe châu Âu sử dụng rất là cao. Không phải suy nghĩ. Và hết 3 năm hoặc 60.000 cây thì cấp 70.000 cây bắt đầu quý anh chị trả tiền. Thì nếu mà so với xe bình dân 10.000 cây bảo dưỡng một lần thì xe Volvo rẻ hơn xe bình dân. Quý anh chị có thể quan sát coi giúp dùm Khanh cái bảng chi phí sử dụng, tức là chi phí bảo dưỡng cái xe 70.000, 80.000, 90.000 và 100.000. Rẻ cực kỳ, chỉ có 3 triệu, 9 triệu, rất là rẻ. Đó là một cái thông tin mà Khanh muốn chia sẻ để nhà mình chọn một chiếc xe châu Âu có khung gầm chắc chắn, có độ an toàn cực cao, có cảm giác lái phấn khích, có cảm giác ngồi dễ chịu nhưng không phải trả quá nhiều chi phí sử dụng. Trước mắt cả nhà mình đây là bên trái của Khanh là XC40, tức là nhà em út nhỏ nhất của dòng XC Volvo. Rồi bên phải của nhà mình đó là dòng XC60. XC40 và XC60 đều sử dụng động cơ là Hybrid. Nhưng ở XC40 xe nó là 250 mã lực, còn ở XC60 xe của nó là 300 mã lực. Cùng sử dụng chung một dung tích xi lanh là 2.0 lít. Nó sẽ tùy biến công suất, cũng là dung tích xi lanh 2.0 lít, nhưng ở phiên bản Recharge thì nó sẽ lên đến là 462 mã. Quý anh chị thấy cùng một dung tích xi lanh mà đối với các hãng xe châu Âu họ tùy biến công suất rất là nhiều. Và khi mà họ sử dụng cái động cơ 2.0 thì nó có ưu điểm là có mức độ phát thải khí có rất là thấp và nó đạt tiêu chuẩn Euro rất là cao, do nó kết hợp với lại Hybrid, tức là kết hợp với hệ thống điện. Về tổng thể phần đầu xe thì quý anh chị nhìn vào giúp dùm Khanh nha. Bây giờ chúng ta sẽ đi qua đầu tiên là XC40. XC40 hiện tại nó đang mang phong cách là Ultimate Black. Ngày trước nó gọi là R-Design. Thì đối với tên gọi của 2023 thì nó gọi là Ultimate Black. Ultimate có nghĩa là phiên bản cao nhất, còn các phiên bản tên khác thì nó sẽ thấp hơn. Đây, XC40 nha. Rồi, bây chúng ta xem phần đầu của XC60. Đây là phiên bản Ultimate Bright. Tên gọi cũ nó là xe có phong cách Inscription. Thì đối với tên gọi mới và tên gọi cũ thì quý anh chị nhìn vào cái chữ Ultimate là quý anh chị biết cái phiên bản này là phiên bản cao. Volvo tại Việt Nam luôn đem về phiên bản cao nhất chứ không phải là phiên bản thấp. Quý anh chị nhớ giúp dùm Khanh nha. Mình đang có một phiên bản là phiên bản cao nhất. Rồi, bây giờ đến phần logo. Đây, logo của Volvo luôn luôn có một cái camera phía đây. Rồi, nó sẽ là một cái radar để bám đuôi giữ làn đường và tự động phanh, kết hợp với lại camera trên kính.
thân kính. Rồi. Ở phần đầu xe thì chúng ta sẽ có thêm là cảm biến nè, ba cảm biến mỗi bên. Thì ba cảm biến này nó làm nhiệm vụ là kiểm soát cái phần đầu xe cũng giống như hông xe. Phần đèn, đây là đèn full LED và có hình búa tho. Và cụm đèn này nó sẽ có công nghệ là tự động bật tắt khi vào tối ra sáng, cũng giống như tự động cụp xuống nếu gặp vật cản hoặc là xe đối diện. Quý anh chị lưu ý, công nghệ của cụm đèn Volvo thì nó giống nhau từ phiên bản XC40 lên XC60, lên XC90 cũng vậy. Đây, bây giờ Khanh qua tiếp là XC60. XC60 quý anh chị nhìn vào đây, cụm logo, camera 360 độ và nó là cái radar kết hợp với lại camera để giữ làn đường. Đó, nó là chung một cái gọi là công nghệ Drive Assist. Drive Assist là bám đuôi giữ làn đường và tự động phanh nếu xe phía trước phanh. Và đối với công nghệ Drive Assist trên thế hệ 2023 ở phiên bản Ultimate này là khi vào cua mà xài tính năng bám đuôi giữ làn đường, vào cua tự động đánh lái luôn. Nhưng ở thế hệ cũ thì không có nha. Quý anh chị lưu ý dùm Khanh. Rồi bây giờ mình sẽ xem các chi tiết an toàn. Đây, cảm biến nè, cảm biến để đo canh khoảng cách. Rồi về cụm đèn, đây cụm đèn của XC60, XC40 có thiết kế khác nhau nhưng đều là công nghệ LED và có tính năng tự động bật tắt khi vào tối ra sáng, cũng giống như tự động cụp đèn xuống. Auto level có nghĩa là tự động nó quét lên quét xuống nếu cái đuôi xe của mình nó nặng hoặc là lên dốc xuống dốc. Đó, gặp vật cản hoặc xe đối diện tự động nó sẽ cụp xuống. Đó là những tính năng an toàn và tính năng nhân va. Rồi bây giờ mình sẽ nhìn lại về phần đầu. Coi như xe này hai chiếc lệch nhau khoảng 500 triệu thì về công nghệ phần đầu giống nhau hoàn toàn. Rồi, tiếp đến chúng ta đi đến phần treo. Phần treo thì quý anh chị nhìn vào, đây là mâm 19, cũng là mâm 19 nha. Đây là bộ mâm mới. Đây phần treo, đây là phần treo của XC40. Rồi, đây là phần treo của XC60. Quý anh chị thấy gì khác gì không ạ? Nó là đối với XC60 có cái phần treo cao cấp hơn XC40. Đây là phần mâm cũng là 19 inch. Đây cũng là 19 inch. Nhưng hệ thống treo của hai xe khác nhau hoàn toàn. Hệ thống treo của XC60 nó là treo tay đòn kép. Còn đối với hệ thống treo của XC40 nó là một hệ thống treo cơ bản thôi. Như vậy nhìn vào hệ thống treo thì chúng ta sẽ đánh giá được XC60 đi phần đầu xe sẽ êm hơn XC40 rồi, chắc chắn điều này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi đến phần thân xe. Khanh muốn chia sẻ với nhà mình chi tiết về gương hậu. Tuy là một chiếc xe nhỏ của nhà Volvo nhưng phần gương hậu mang đầy đủ các công nghệ cảnh báo điểm mù, gương cầu, đây phần gương cầu, rồi sấy mặt gương, tự động chống chói trên mặt gương, đèn trên gương, đây camera 360 độ, có đầy đủ. Ở XC60 thì cũng vậy. Đây XC60 cũng gọi là sấy gương, tự động chống chói, cảnh báo điểm mù, đèn trên gương, rồi hệ thống camera 360 độ. Và tất cả các xe Volvo phần gương được bố trí ở ngay trên cánh cửa thì giúp cho cái trục A của mình nó sẽ nhỏ hơn và quan sát nó rộng hơn. Đây chúng ta sẽ coi C40 cũng vậy, mấy anh chị lưu ý nha. Rồi còn các chi tiết khác thì nó bố trí tương đối giống nhau. Tay nắm cửa thì cũng đều có tính năng giống nhau luôn, tức là đi ra ngoài lóc mở. Bên này cũng vậy, đi ra ngoài chúng ta quẹt lóc, đưa tay vào là mở. Rồi quý anh chị nhìn vào cái phần phía sau mình có để ý thấy gì không ạ? Đối với phần phía sau của XC60, Khanh mở cửa ra cho quý anh chị dễ quan sát hơn.
Do XC60 nó dài hơn XC40, thành ra cái vị trí ngồi của ghế sau quý anh chị thấy nó ngồi trước cái bánh xe. Như vậy ở cái tư thế ngồi trên XC60 nó sẽ êm hơn, bởi vì dao động nó luôn nằm chính giữa. Bánh xe nó có tưng lên thì nó cũng không bị dao động thốc vào cái phần ghế. Rồi, nhưng ở XC40 chúng ta sẽ nhìn thấy đây, Khanh mở cửa ra cho nhà mình coi nha. Rồi, khi phần ghế nó bố trí gần sát cái bánh xe, và khi cái tâm ngồi của chúng ta chỉ ngồi cạnh bánh xe một tí thôi, thì như vậy quý anh chị ngồi cái chiếc xe XC40 nó sẽ có cái phần độ sốc cao hơn XC60. Đó là lý do sự khác nhau cách bố trí, do cái trục nó ngắn mà. Chính vì lý do này thành ra XC40 gọi là chiếc xe đô thị, và nó thiết kế đi trong đô thị. Và với cái lưng ghế của XC40, quý anh chị nhìn thấy không ạ? Nó sẽ đứng hơn so với lại XC60. Đây, đứng hơn. Đây, Khanh quay lại cái XC60 cho nhà mình coi nha. Đây, lưng ghế nó ngã sâu hơn nè. Lưng ghế nó ngã sâu hơn. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi đến phần đuôi xe. Đây, đuôi xe của cả hai đều sử dụng chung là công nghệ LED ở phần đèn. Đây, công nghệ LED ở phần đèn, và được thiết kế một cái ADN đây, truyền thống của Volvo. Nếu quý anh chị nhìn không quen thì khó phân biệt được chiếc nào là XC40 và chiếc nào là XC60. Và ở cái phần đuôi xe thì chúng ta sẽ có rất là nhiều công nghệ. Đầu tiên đó là camera. Đây, camera của hệ thống camera 360 độ. Rồi cảm biến. Rồi. Ngoài ra ở cái phần sau của cốp xe nó còn có một cái radar, hai cái radar hai bên. Cái radar này nó làm nhiệm vụ là tự động phanh nếu chiếc xe ve từ trong nhà ve ra mà phát hiện vật cản. Vật cản đó có thể là người đi bộ, xe, ô tô, xe máy, xe đạp, con nít vân vân, hoặc là cây cỏ. Nó sẽ phát hiện vật cản chứ nó không có phân biệt được là cây hay con người hay là động vật. Quý anh chị lưu ý với giùm Khanh nha. Thì chính vì lý do này, Volvo cho phép quý anh chị có thể tắt và mở tính năng này khi chủ động ve. Nhưng một số hãng xe sang khác đến từ châu Âu thì không có tắt được. Đây là một sự thuận lợi giúp cho quý anh chị có thể vận hành chiếc xe tốt hơn. Rồi, XC40 thì cũng vậy. XC40 chúng ta cũng có là camera, đây, camera, rồi cảm biến nè. Rồi, XC40 cũng tự động phanh giống như XC60, y như vậy. Thì quay lại câu chuyện là hồi nãy chúng ta nhìn vào cái động cơ giữa hai xe XC40 và XC60 nó khác nhau về 50 mã lực ở động cơ B6 và B5. Đều là động cơ hybrid 2.0 nhưng nó sẽ khác nhau về công suất. Rồi, cái tính năng vận hành, chức năng an toàn giống nhau hoàn toàn. Và cái khung gầm thì cái hệ thống treo của XC40 nó sẽ thấp hơn XC60. Bây giờ chúng ta sẽ coi tiếp cái hệ thống treo phía sau. Đây, hệ thống treo phía sau. Đây, quý anh chị nhìn thấy không ạ? Nó là cả một cái càng khung bằng nhôm. Càng nhôm nha. Rồi, một cái bệ đỡ rất là to để đỡ cơ cấu của xe. Chính vì vậy các xe châu Âu thường hay gọi là đi rất là êm. Chúng ta đi qua XC40, nó cũng là một cái càng rất là to, đều là treo độc lập. Nhưng cái càng của XC40 thì nó là càng thép. Thì càng nhôm và càng thép là khác nhau về độ êm rồi, chắc chắn điều đó. Bởi vì cái tiết diện cũng giống như là độ tiếp xúc của càng nhôm luôn êm hơn, và tiết diện tiếp xúc gắn vào cái phần sườn của chúng ta nó sẽ to hơn, dẫn đến là khi mà nó dao động và gọi là hạn chế những cái lắc ngang, nó vẫn tốt hơn so với là một cái càng thép.
Đó là lý do tại sao quý anh chị đi một chiếc xe châu Á khoảng tầm xung quanh 1 tỷ là đã có treo độc lập rồi, treo độc lập đa điểm luôn. Nhưng cái chiếc xe châu Âu đi nó êm hơn, cũng là treo độc lập đa điểm, nhưng quý anh chị hãy nhìn vào phần gầm. Xe châu Âu treo độc lập đa điểm và nó là kết cấu bằng bệ đỡ nhôm nguyên khối. Đây, bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái phần nội thất. Nội thất của phiên bản mới 2023 ở XC60 Ultimate. Đây, nó là ghế da Nappa và có tính năng làm mát cũng giống như sấy ghế. Và đối với cái XC60 thì mình sẽ có 2 màu nội thất. Đây là màu amber, tức là màu vàng da bò, và Khanh còn một màu nâu cà phê. Nâu cà phê nữa, đều là da Nappa, có tính năng làm mát và sấy ghế. Nâu cà phê thì nó sẽ giống như hiện tại trên cái chiếc xe XC90. Chiếc này là nhập khẩu nguyên chiếc tại Thụy Điển. Đây. Xe này thì đang có giá bán là 4 tỷ 050 triệu. Đây là nội thất nâu cà phê. Thì nếu quý anh chị thích về nội thất nâu cà phê này thì hoàn toàn bên Khanh có thể cung cấp được cho mình trên cái XC60 nha. Rồi. Đều có tính năng làm mát và sấy ghế trên XC60. Rồi bây giờ quay lại câu chuyện trên XC40. Do đây là phiên bản thể thao, XC40 là phiên bản thể thao, thì phiên bản thể thao của XC60 nó cũng thiết kế y như vậy luôn quý anh chị ơi. XC60 phiên bản thể thao gọi là XC60 Ultimate Black thì nó có kết cấu ghế y như vậy, và nó sẽ không có tính năng làm mát và sấy ghế. Quý anh chị lưu ý giúp dùm Khanh nha. Rồi. Đó. Nó cũng giống ghế này là ghế da ở XC60 Ultimate Black. Ghế cũng kết cấu y như vậy, cũng là ghế da nhưng không có làm mát và sấy ghế. Thành ra quay lại câu chuyện, nếu quý anh chị thích về tính năng, gọi là tính năng và trang bị, thì mình nên lấy Ultimate Bright, không nên lấy Ultimate Black. Ultimate Bright là xe này. Ghế da làm mát và sấy. Còn nếu quý anh chị thích về thể thao thì ghế da màu đen không làm mát không sấy. Táp lô này là nhôm. Rồi cần số của Ultimate Black thế hệ mới không còn là cần số da nữa, mà nó là cần số pha lê, giống như chiếc này luôn. Đó là một sự thay đổi mới. Thì nếu quý anh chị thích về thể thao thì mình lấy Ultimate Black. Còn nếu quý anh chị thích về trang bị thì nên lấy Ultimate Bright. Và Khanh khuyên hai xe này bằng giá nhau thì nên lấy Ultimate Bright, đừng lên lấy Ultimate Black. Trừ anh chị nào thích màu đỏ thì chỉ có trên Ultimate Black thôi. Rồi. Đó là cái phần kết cấu, cũng giống như khung gầm, cũng giống như giao diện bây giờ thì cũng giống nhau quý anh chị, giống nhau hoàn toàn. Rồi bây giờ Khanh sẽ mở cái nắp capo, để cho quý anh chị coi cái phần capo cũng như động cơ của xe. Và ở sau hồi nãy Khanh quên giới thiệu, ở sau cả hai nó đều là cốp điện nha, cốp điện và có tính năng đá cốp cả hai chiều, tức là đá cốp lên đá cốp xuống. Đây là cái phần cốp phía sau. Rồi Khanh qua bên XC60 để cho nhà mình có thể coi cái phần cốp điện. Đây là phần cốp điện của XC60. Rồi bây giờ Khanh sẽ mở nắp capo để cho mình xem. Đây là cái phần nội thất này, cụm đồng hồ giống nhau, vô lăng giống nhau, bảng điều khiển cũng giống nhau. Cùng một động cơ 2.0, nhưng đối với Volvo thì nó sẽ tùy biến. Do đây là các phiên bản Recharge thì nó sẽ có thêm một cụm bên đây, quý anh chị lưu ý dùm Khanh nha. Còn ở động cơ Hybrid thì nó sẽ không có cụm bên này. Rồi động cơ thì giống nhau, kết cấu giống nhau, thiết kế dạng treo.
Và tất cả các nắp capo của xe Volvo đều là capo hợp kim nhôm. Quý anh chị sẽ không bao giờ thấy các ron chỉ cửa ở phần nắp capo. Hợp kim nhôm. Dung tích tất cả xe Volvo đều là 2.0. Tất cả xe Volvo đều dẫn động 2 cầu. Đây. Động cơ 2.0 B5 trên XC40, cũng là 2.0. Quý anh chị nhìn thấy không? Đây là nó không có cái phần vị trí của cái cụm động cơ điện, là do cái động cơ mình là động cơ hybrid thì nó sẽ kích vào trong quá trình tăng tốc. Còn cái xe XC60 mà Khanh đang để ở bên đây là nó là recharge, tức là cầu sau nó chạy bằng điện luôn. Còn các xe hybrid cầu xe vẫn là cầu xăng chứ không phải là cầu điện. Đây. Động cơ XC40 giống như Khanh chia sẻ đều là hợp kim nhôm. Nắp capo nó sẽ không có các đường ron chỉ. Đây, không có đường ron chỉ. Để quý anh chị lưu ý giúp dùm Khanh. Cũng cái động cơ B hybrid này trang bị trên XC40 250 mã, trang bị trên XC60 300 mã lực và XC90. Đây, XC90 Khanh mở nắp capo lên cho nhà mình xem. Đây là động cơ B6 của XC60 luôn á. Đó là động cơ B6 của XC60, là cũng là 300 mã lực. Tức là một cái động cơ mà Volvo dùng cho rất là nhiều xe. XC90 của chúng ta sử dụng chung động cơ với XC60 và S90 bên này cũng là cái động cơ này. Nhưng một cái động cơ trang bị trên cái chiếc xe khác nhau, chân treo khác nhau, độ dài thân xe khác nhau thì sẽ mang cảm giác lái khác nhau. Dùng chung động cơ, dùng chung hộp số với nhau, đều là hộp số 8 cấp. Và chiếc xe này đây, Khanh cũng cho nhà mình xem các đường ron chỉ cửa đó, không có, bởi vì nó là capo nhôm. Xe XC90 nhập Thụy Điển, S90 trục cơ sở dài nhập Malaysia, XC40, XC60 cũng nhập Malaysia. Quý anh chị có thể cân nhắc lựa chọn cho mình cái chiếc xe phù hợp. Nếu quý anh chị đi trong đô thị, XC40 nó là sự lựa chọn, nhưng không phải là nó ốc tiêu. Nó cũng mang cảm giác lái rất là phấn khích của Volvo, bởi vì nó cũng là 250 mã lực. Nếu quý anh chị đi đa dụng, đi đường dài, đi nội thành cũng được thì nên chọn XC60 thì nó sẽ rất là phù hợp, bởi vì nó cân bằng. Rồi, nếu quý anh chị là người cần hướng đến gia đình, cần một chiếc xe 7 chỗ thì XC90 là sự lựa chọn. Đây là màu Brightest, tức là màu vàng da bò. Quý anh chị có thể lái cũng được, ngồi cũng được. Rồi, đối với S90, đây là chiếc xe sedan duy nhất của nhà Volvo hiện tại. Tại vì thời gian trước thì có cái chiếc xe S60 nữa, nhưng mà S60 hiện tại đang dừng phân phối. Thì S90 này, đây là phiên bản trục cơ sở dài. Thì nếu quý anh chị là một người doanh nhân và có tài xế riêng thì nên chọn cái xe này, bởi vì cái khoang phía sau cực kỳ rộng, và ghế của nó có làm mát và sấy ghế luôn. Xe này lái cũng rất là phấn khích, bởi vì động cơ của nó cũng là 300 mã, động cơ của XC60 và động cơ của XC90 mà đâu có thua đâu. Dùng chung động cơ nhưng cảm giác lái của chúng ta khác nhau. Đây là giao diện nội thất. Rồi, một cái video so sánh XC60, XC40 khác nhau điểm gì để chia sẻ lại cho nhà mình được rõ. Mong rằng cái video của Khanh sẽ mang lại sự lựa chọn để giúp cho nhà mình có thể tìm được chiếc xe của chính mình. Cảm ơn cả nhà luôn quan tâm theo dõi các video của Khanh. Xin chào và xin hẹn gặp lại.